Thưa quý vị, một kỳ quan thế giới, một khu di tích vĩ đại đã được tổ chức UNESCO công nhận là di sản của thế giới. Thưa quý vị, khi đến Siem Reap của Campuchia thì tất cả các du khách không thể nào bỏ qua được khu di tích Angkor Thom, Angkor Wat mà người Việt Nam chúng ta vẫn gọi là Đế Thiền Đế Thích. Và trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ lần lượt giới thiệu đến quý vị một số di tích trong quần thể kiến trúc này. Angkor Thom, Angkor Wat và các di tích lân cận được gọi chung là Angkor, cách trung tâm thành phố Siem Reap của Campuchia hơn 6 cây số về hướng Bắc. Angkor là một trong những địa điểm khảo cổ quan trọng nhất của Đông Nam Á, trải dài trên diện tích khoảng 400 cây số vuông, bao gồm nhiều đền đài, công trình thủy lợi và đường xá. Trong nhiều thế kỷ, Angkor là trung tâm của Vương quốc Khmer. Từ thế kỷ thứ 9, thì một phần của khu vực này từng là kinh đô có tên là Yasao Temrapura. Đến cuối thế kỷ thứ 12, Angkor Thom được vua Jayavarman thứ 7 xây dựng gần đó, có phần trùng lắp lên phần đất của kinh đô cũ. Kinh đô Angkor Thom có nghĩa là thành phố vĩ đại, đã phát triển mạnh khi vua Jayavarman thứ 7 có những cải cách đáng kể và cho xây dựng thêm nhiều đền đài ở đây. Hướng dẫn viên Sotra tự là Đen cho biết thêm. Hiện tại là em đứng ở cổng thành hướng Nam thuộc quần thể Angkor Thom. Thì thường á, chỗ này mình gọi đúng là quần thể, nó bao gồm rất là nhiều công trình đền đài và được xây dựng bắt đầu từ thế kỷ thứ 9. Và các vương triều Khmer ở Angkor Thom từ thế kỷ thứ 9 tới thế kỷ thứ 15, trải qua khoảng 26 đời vua. Diện tích của Angkor Thom vậy đó là một góc tường như vậy nó là tương đương khoảng 3 cây số. Thì mình nhân 4 góc thì nó khoảng từ 9 tới 12 km vuông. Và cái Angkor Thom này á, vào đầu thế kỷ thứ 12 được bình chọn là kinh đô có dân số sống đông thứ hai của thế giới, hơn 900.000 dân, chỉ thua kinh đô Roma của Ý thôi. Vậy trong Angkor Thom này á, là có cung điện nhà vua Ngự, nhưng mà em xin chia sẻ cung điện của vua Ngự, chỗ ở vua chúa xưa là làm bằng gỗ, và cái công trình đền thờ thì làm bằng đá. Có cung điện nhà vua Ngự, có quảng trường đấu voi, có 12 ngọn tháp cung nữ, nhưng ngôi đền đẹp nhất và nằm ở trung tâm Angkor Thom là đền Bayon, B-A-Y-O-N. Bayon đây tạm gọi là đền thờ vị thần bốn mặt. Bayon là trung tâm Phật giáo của người Khmer hồi xưa. Sau khi đi bộ qua cầu để vào Angkor Thom, chúng tôi đã lên xe tuk-tuk để đến trung tâm của quần thể này. Đó là đền Bayon, một ngôi đền Phật giáo. Chúng tôi đã rất ngạc nhiên trước sự hùng vĩ và đậm chất mỹ thuật của ngôi đền. Vẫn qua lời của hướng dẫn viên Sotra. Bayon được xây dựng vào cuối thế kỷ thứ 12 bởi nhà vua Jayavarman thứ 7. Cô chú nghe con đọc tên của nhà vua Jayavarman. Varaman tiếng Phạn dịch ra có nghĩa là áo giáp hoặc là luôn luôn bền vững. Chay có nghĩa là chiến thắng, vì tên của ngài là luôn luôn chiến thắng và bền vững. Và chính vì vua Jayavarman thứ 7 này là người có công xây dựng phần quan trọng để hầu như là hoàn thành cái Angkor Wat. Cũng chính vì vua này là người đã xây dựng hơn 100 bệnh viện miễn phí và hơn 100 trường học. Ngài là vị vua đầu tiên miễn phí hoàn toàn giáo dục và y tế cho người dân. Và cũng chính ngài là người xây dựng trường đại học đầu tiên của người Khmer là Quốc Tử Giám, là cái ngôi đền mà Tạp Rung mà chút xíu đầu mình tham quan. Vậy cái ngôi đền Bayon này á, nhà vua thứ 7 ông nói rằng khi mà ông Băng Hà mất đi, ông ta sẽ an nghỉ tại ngôi đền này
Nhưng thật sự ra cho tới ngày hôm nay lăng mộ của ngài chưa có ai tìm ra. Nhưng nói về ý nghĩa, ngôi đền này thứ nhất là trung tâm Phật giáo. Cái thứ hai là ngôi đền này có 54 ngọn tháp lớn nhỏ, là đại diện cho một tỉnh thành hồi xưa. Mà trên một ngọn tháp là có vị thần 4 mặt, 4 dương 54 dùm con là nhiêu vậy? Là ra 216, cũng như con nói là ra cái số 9 này. Và đền Bayon này từ dưới lên trên là 42 m chiều cao, nhưng cao nhất trong quần thể Angkor vẫn là Angkor Wat. Đền Bayon được xem là một kiến trúc độc đáo lạ mắt khi có những pho tượng mặt người với nụ cười trong sáng trên các nóc tháp. Nhiều học giả cho rằng đây là khuôn mặt của ngài Avalokiteshvara, tức là ngài Quán Thế Âm Bồ Tát trong Phật giáo Đại Thừa. Cũng có ý kiến cho rằng đây là khuôn mặt của thần Brahma, thần Shiva và những vị thần khác của đạo Bà La Môn, tức là đạo Hindu. Và cũng có niềm tin cho rằng đây chính là biểu tượng của vua Jayavarman thứ 7, vị vua nhân ái đã xây dựng ngôi đền. Ngôi đền Bayon này cái vẻ đẹp với những khuôn mặt bằng đá, bề ngang như vậy là khoảng 1,2 m, bề dài khoảng 2 m, và trên cuối cùng là cái đài sen. Do đó một số người họ giải thích khuôn mặt này là đại diện cho sự lòng nhân ái của đời vua thứ 7. Có nghĩa là khuôn mặt này nhìn bốn phương tám hướng, là lúc nào cũng vậy, ông cũng nhìn thấy sự thiếu thốn của người dân, sự không đầy đủ, sự đau khổ của người dân. Và ông ta từng nói là người dân bệnh tật, một là ông ta bị bệnh tới 10 lần. Do đó ông mới quyết định là giáo dục và y tế miễn phí hoàn toàn. Vì đó con xin chia sẻ thêm, nếu cô chú mình tới Campuchia, cô chú mình vô trường tiểu học, trường trung học, đại học và bệnh viện lớn nhỏ nha, luôn luôn có một cái pho tượng người ta đặt ngay chân trứng dừa sảnh á, mà khuôn mặt rất là hậu nha, nhưng mà không phải Phật đó nha. Cô chú mình nhớ trong con Phật là tóc xoăn lên, đó là đời vua Jayavarman thứ 7 mà người ta thờ như là vị Phật sống. Cách Angkor Thom khoảng 1 cây số về hướng đông là Ta Prohm. Đền Ta Prohm tọa lạc trên một khu đất hình chữ nhật dài 1.000 m, rộng 650 m, được bao bọc bởi 4 bức tường. Khuôn viên này vào thời xưa từng là một thị trấn, nhưng hiện nay phần lớn là rừng. Ta Prohm là trung tâm Phật giáo Đại Thừa quan trọng lúc bấy giờ, và ở chính giữa ngôi đền cũng là nơi an nghỉ của mẹ vua Jayavarman thứ 7. Ngôi đền này ngoài ra còn giữ vai trò chính yếu trong những lĩnh vực khác. Khu vực này là ngôi đền Ta Prohm với diện tích khoảng 60 hecta. Ngôi đền này được xây dựng cũng cuối thế kỷ thứ 12, cũng song song thời gian với đền Bayon này nãy. Bayon là 1192, mình mới tham quan xong. Cái này là 1186. Và cái ngôi đền này cũng được xây dựng bởi nhà vua Jayavarman thứ 7. Ông xây dựng cái ngôi đền này để là nơi an nghỉ của mẹ ông, của Hoàng Thái Hậu. Đầu tiên không phải gọi là đền Ta Prohm. Ngôi đền này gọi là mang tên mẹ của ông, mà mẹ ông được phong một danh hiệu là người có trí tuệ nhất thời đó, được mang tên là Paramita. Paramita có nghĩa là người thông minh, người có trí tuệ. Trong cuộc đời của ông có 3 người phụ nữ vĩ đại. Người đầu tiên là mẹ ruột của ông. Mẹ ruột của ông là một nhà bác học, là một nhà văn và là một nữ tướng. Và sau kế tiếp là 2 người vợ của ông. Vậy ngôi đền này muốn nói lên lòng hiếu thảo của ông đối với người mẹ. Đó, ngay trung tâm ngôi đền, ông có xây dựng một cái lăng mộ để là nơi an nghỉ của mẹ ông. Ý nghĩa thứ hai, ngôi đền này rất quan trọng. Đây là một trong những bức tự giám, tạm gọi là cái trung tâm hoặc là cái trường đại học hồi xưa. Có khoảng gần 1.500 gọi là thầy giáo và các người gọi là đầu ngành của đế chế Khmer thời xưa, khoảng 1.500 người. Cái ý nghĩa thứ ba, đây là cái kho bạc của đế chế Angkor hồi xưa.
Và đế chế Angkor hồi xưa để đang đưa ra một con số coi giàu hay nghèo và có thể phục vụ cho khoảng 5.000 khách với những cái bộ dĩa được làm bằng bạc hoặc bằng vàng. Có đại tiệc gì chẳng hạn vậy. Thì Đền Tà Prung mang 3 ý nghĩa: lăng mộ nói lên lòng hiếu thảo đối với mẹ, thứ hai là cái trường đại học hồi xưa, cái thứ ba là cái kho bạc. Hồi xưa không gọi là Tà Prung, và cái từ Tà Prung từ đâu có? Xin đưa với cô chú, khi các nhà khảo cổ đi vào trong ngôi đền thì thấy một cụ già nằm giữa đền. Hỏi ông cụ có thân nhân họ hàng, ông cụ trả lời là một mình giữ đền. Và hỏi ông cụ tên gì, ông trả lời tên là Prung. Và cái tiếng Khmer á, cái từ ta là tà, có nghĩa là ông cụ già. Ông tên là Prung, do đó tên dân gian sau này mới gọi là cái đền Tà Prung cho tới bây giờ. Ở Tà Prung có một ngôi đền đặc biệt gắn liền với một tín ngưỡng dân gian Khmer, đó là tháp đấm ngực. Nhiều du khách đến đây thường thực hành điều này với mong ước là được xua đi những phiền muộn khổ đau. Ở đây có, ở Angkor Wat cũng có, nhưng mà ở Angkor Wat á, nó khó kiếm cái vị trí mà tháp đập ngực. Thì ở đây cô chú mình qua đây, con xin phép chia sẻ, người hồi xưa họ tin về tín ngưỡng. Lúc buồn bã, lúc đau khổ họ tin rằng là chỉ có bề trên mới thấu hiểu được, mới hiểu rõ được sự đau khổ, đau buồn của họ. Họ tin chắc rằng vô trong tháp này thành tâm á già, dựa vô tường đập vô ngực 3 cái, và cái tiếng vang từ ngực đó là để lại những cái điều không tốt không hay, để lại những cái bệnh tật buồn bã. Và con cũng đã chia sẻ rồi, ví dụ cô chú mình vào cái cửa đây, cô chú đập xong rồi đó, cô chú mình đi qua cái cửa bên kia. Đây là cái tín ngưỡng nhân gian của người hồi xưa nghe cô chú nghe. Nhưng có một cái điểm nữa, một cái điều là một số tài liệu họ đi rằng nhà vua hồi xưa đó muốn đánh cái tâm lý coi vị quan chức nào lòng chung thủy với triều đình thì vô đây nhà vua phán rằng chung thủy đọc mới kêu, không chung thủy, không trung thành nhà vua là đọc không kêu. Thì có một số người cái tâm lý họ sợ, họ không dám vô đập, thì nhà vua phát hiện ra ông này có vấn đề. Bên cạnh những giá trị lịch sử, tôn giáo, triết lý, nghệ thuật, Tà Prung hiện nay còn nổi tiếng với những gốc rễ cổ thụ khổng lồ trùm trên các kiến trúc. Xin thưa với đại gia đình, mình đứng trong những cái rễ cây rất là đẹp, và rễ cây này cũng được in trên hình các postcard liên quan tới ngôi đền Tà Prung này. Cái cây này tên Campuchia gọi là cây spung. Cái rễ của nó rất là mạnh, thân cây thì thẳng đứng lên, và buổi sáng sớm thì là cái rễ cây này cái da nó là màu bạc, nhưng về chiều thì nó lên màu vàng ánh kim rất là đẹp. Cái cây này á, nó mang lại cái lợi cũng như là cái hại cho ngôi đền này. Cái lợi là sao? Nó tạo lên một cái bộ rễ cây quang tàn mọc rất là đẹp. Nhưng cái hại của nó đó, khi nó phát triển mạnh qua đó, nó sẽ làm rơ đi cái bờ tường ngôi đền này và nó sẽ có nguy cơ bị sụp. Do đó cái cây này á, bây giờ đó ban quản lý Apsara đó là chích thuốc vô cái thân cây, chích thuốc để nó không phát triển nhanh nữa, nó vẫn giữ như vậy hoài. Bởi vì người ta tính toán lại, nếu mà để cái cây này nó phát triển theo tự nhiên thoải mái á, thì trước sau là cái đền này cũng sẽ bị sập. Còn mà chặt bỏ thì sao? Nó không còn cái cảnh đẹp tự nhiên nữa. Do đó giờ chỉ có xử lý là chích thuốc nó cho nó chậm phát triển. Và bình quân á, bây giờ con tính đi, dời đô là thế kỷ thứ 15, thế kỷ thứ 19 người Pháp phát hiện ở khu này, chia ra phân nửa 250 năm cái cây này. Bởi vì hàng trăm năm sau nó mới mọc được, đúng không vậy? Thì bình quân một cây này hơn 200 năm. 200 năm từ Tây Pháp tới giờ thêm 100 năm nữa là khoảng 300 năm. Và một cái cây. Dạ, cái cây này như vậy. Tà Prung càng được nhiều người biết đến sau khi cuốn phim ăn khách Lara Croft Tomb Raider
với minh tinh nổi tiếng Angelina Jolie, được ra mắt vào tháng 6 năm 2001. Cuốn phim có vài cảnh quay tại đây, ở trước một ngôi đền có rễ cây phủ từ trên nóc, một cảnh trí lạ kỳ, tưởng như chỉ có ở trong hoang tưởng. Đại gia đình của đoàn mình đứng tại một cái rễ cây này á, được làm cái cảnh chánh trong bộ phim Tomb Raider. Thì Tomb Raider có 2 tập. Tập 1 là đóng tại Campuchia, lấy một phần của mảnh tam giác. Tập 2 là đóng tại như là Kenya, châu Phi. Và trong cái cảnh của tập 1 đóng tại Campuchia, lúc đó là Angelina Jolie á, nhảy dù từ trên máy bay xuống rồi mới lái một chiếc Defender chạy tới cái khu vực của ngôi đền này nè. Khi cô đi vô trong ngôi đền á, thì có một đứa bé gái rất là huyền bí. Nó cứ chỉ cái hướng ngón tay vô cái gốc cây này nè. Và Angelina Jolie mới bắt đầu đi theo cái hướng cô bé gái đó chỉ. Và đi chừng vài bước thì đột nhiên cô bé gái đó biến mất. Thì Angelina Jolie cũng tiếp tục đi lại gần cái gốc cây này. Nhưng mà trong đó người ta ghép cảnh là gần cái gốc cây này nó có những cái cành hoa rất là đẹp. Angelina Jolie bẻ một cành hoa giống như là đụng vô cái mặt thất vậy đó. Nó làm cho cô bị sụp xuống cái mặt thất phía dưới. Đây là cảnh chánh đó nha. Và cái rễ cây này nó bao gồm 2 loại cây. Cái cây bên ngoài á, là dạng cây si. Còn cái cây bên trong nó khô chết là cây đa. Và cái cây này nó có nguy cơ sau này nó sẽ bị sụp. Cái đó bây giờ người ta giải quyết á, là người ta chích thuốc á, cho nó chậm phát triển lại. Từ Tà Prum đi khoảng 3 cây số về hướng Tây Nam, chúng tôi đã đến Angkor Wat, quần thể đền thờ lớn nhất trong khu khảo cổ Angkor. Quần thể này là đỉnh cao của kiến trúc và mỹ thuật Khmer, được xây dựng trên diện tích khoảng 400 mẫu Anh, bao gồm khoảng 1.000 tòa nhà và 5 tòa tháp, trong đó tòa tháp trung tâm cao nhất với độ cao 213 m tính từ mặt đất. Đây là công trình kiến trúc tôn giáo lớn nhất và cũng là một trong những kỳ quan văn hóa vĩ đại nhất trên thế giới. Hướng dẫn viên Sotra mô tả thêm. Tính tổng cộng là gần 1 thế kỷ để xây dựng đền Angkor. Muốn lấy đá là phải đi cách đây 60 km vận chuyển tới đây. Cái đền Angkor của chú mình á, là có cái hồ nước. Hồ nước này là đại diện cho biển. Cái bờ tường á, nằm ngang là đại diện cho núi. Tới vào trong có 5 ngọn tháp là đại diện cho cái dãy Himalaya, dãy Hy Mã Lạc Sơn kìa. Có cái đỉnh cao nhất là đỉnh Meru. Người ta cho rằng là được đi vào trong đó là rất danh dự, vì hồi xưa không phải là lúc nào cũng mở cửa. Vậy cũng như con chia sẻ rồi, cô chú mình cứ đi vô trong đó, mình xem lên được nữa, mình chinh phục luôn anh dạ. Và cái đền Angkor Wat này á, rất là dễ đi, bởi vì nó có một lối đi ra và đi vào thôi. Cô chú nhớ giùm con, Bayon hồi sáng cũng vậy, Tà Prum cũng vậy và Angkor Wat thì 3 điểm mình tham quan. Phần đông là đền thờ và lăng mộ, chứ không phải là chỗ ở của vua chúa hồi xưa. Và đền thờ lăng mộ lớn nhất thế giới là nơi cô chú mình đứng đây, Angkor Wat, và được công nhận chính thức là kỳ quan thứ 8 vào tháng 12 năm 2023 vừa rồi. Vậy nếu mà cô chú qua được cái hồ nước này là cô chú đã qua được biển, qua cái bờ tường là Ba Núi và đi thẳng vào trung tâm là Niết Bàn. Quần thể Angkor Wat do vua Soyavaraman thứ hai của đế quốc Khmer xây dựng vào thế kỷ thứ 12, chủ yếu để thờ thần Shiva trong đạo Bà La Môn và cũng là nơi an táng của ngài. Sau khi vị vua này băng hà vào năm 1150 thì có tới 3 vị vua nối tiếp trong những khoảng thời gian ngắn trước khi Angkor Wat bị quân Kim Thành xâm chiếm. Và vua Chaivaraman thứ 7, khi đó là một vị hoàng tử, đã tập hợp quân đội chiếm lại Angkor và lên ngôi vua. Khác với những vị vua tiền triều theo đạo Bà La Môn, vua Chaivaraman thứ 7 lại theo đạo Phật. Và khi xây dựng thủ đô mới Angkor Thom gần đó, ngài đã biến Angkor Wat thành một quần thể Phật giáo.
Vì lý do này mà có nhiều tác phẩm chạm khắc của Phật giáo và Bà La Môn giáo ở Angkor Wat. Sau khi vua Jayavarman thứ 7 qua đời vào năm 1220, thì từ cuối thế kỷ thứ 13, dần dà người Khmer đã chuyển đổi từ Phật giáo Đại Thừa sang Phật giáo Nguyên Thủy. Để vào các tòa tháp, chúng tôi phải leo lên một cái cầu thang cao dốc đứng 70 độ, với từng bậc thang nhỏ hơn chiều dài của bàn chân. Cái cầu thang này làm bằng gỗ, được dựng lên trên các bậc tân cấp bằng đá nguyên thủy của ngôi đền, nhằm bảo vệ chúng khỏi sự tàn phá từ những bước chân của đông đảo du khách. Có nhiều người muốn chinh phục cầu thang này với mục đích mang tính tâm linh. Là 37 bậc thang này tượng trưng cho 37 tầng niết bàn trong cái văn hóa của đạo Bà La Môn, lại 21 tầng gọi là địa ngục. Còn trong Phật giáo là 18 tầng địa ngục, 9 tầng niết bàn. Vậy người Campuchia họ tin rằng Ba Can dịch ra có nghĩa là cái nơi linh thiêng nhất. Người xưa cho rằng lên trên đây á, tẩy hết bụi trần. Sau này á, ví dụ khi lão bệnh mất đi, linh hồn họ không có xuống quả ngục mà được tới một cái nơi an nhàn, giống như là cái nơi họ mong muốn là niết bàn chẳng hạn. Từ đó họ leo lên đây. Sau các bậc thang, chúng tôi lên đến một khoảng sân rộng, mở lối vào các tòa tháp. Bên trong các tòa tháp là các bàn thờ được bày biện khá giản dị, với các pho tượng hầu như không còn nguyên vẹn. Trước khung cảnh đơn sơ mộc mạc này, chúng tôi cảm thấy man mác bùi ngùi, chợt nghĩ đến một thời vàng son lừng lẫy của đế chế Khmer, để rồi lại ngẫm đến lễ vô thường. Sau thời kỳ cực thịnh từ thế kỷ 11 đến thế kỷ 13, đế chế Khmer dần dà suy tàn và kết thúc vào giữa thế kỷ 15. Đến sau thế kỷ 16 thì phần lớn những kiến trúc ở Angkor đã bị lãng quên. Nhưng nhìn chung thì vùng đất này chưa bao giờ hoàn toàn bị bỏ hoang. Và quần thể Angkor được phương Tây chú ý nhiều sau chuyến khám phá Angkor Wat của nhà thám hiểm người Pháp Henri Moore vào năm 1861, dù rằng trước đó đã có một số người Tây phương đến đây. Thật sự người Khmer vẫn biết ở đây có đền Angkor, nhưng họ không có sử dụng là cái trung tâm của họ nữa, chỉ còn nhà sư ở lại đây. Nhưng là có một nhà thám hiểm và tự nhiên học người Pháp, ông nghe nói là ở hướng Tây cái biển hồ có ngôi đền đẹp lắm. Ông đã tới đây vào năm 1861. Ông đó tên là Henry Mohot. Ông tới đây, ông thấy những cái tượng Apsara đẹp quá. Vì vô lần đầu tiên ông ngất xỉu, mà trong lúc ông mơ màng, ông thấy cái tượng Apsara trên tường á, biến thành cô gái á, múa cho ông xem. Ông mới viết tất cả cảm xúc của ông qua một cuốn nhật ký có cái tựa đề tiếng Pháp là Tour de Monde, là đi vòng quanh thế giới. Nhờ ông mà thế giới biết về Angkor Wat nhiều. Ông người Pháp tên là Henry Mohot. Các bức tường trong quần thể Angkor Wat đều được phủ đầy những phù điêu, trong đó hình ảnh của nàng Apsara được hiện diện hầu như ở khắp nơi. Vậy Apsara là ai và có ý nghĩa gì khi được chạm khắc trong những ngôi đền? Apsara là từ cái cuộc đấu tranh giành lọ nước thần giữa bên thiện và bên ác. Và khi đấu nhau lâu quá đó, làm cho biển cả nó dậy sóng, bọt biển bay vào không gian, sanh ra cô gái đẹp có tên là Apsara. Ap có nghĩa là cái bọt biển, Sara có nghĩa là người đẹp sanh ra từ biển. Vậy Apsara có thể gọi là tiên nữ. Vậy cái đền này có nhiều Apsara, là cái đền này là đại diện cho những vị thần linh tối cao nha. Vậy Apsara là múa cho thần linh, múa cho vua chúa xem hồi xưa.
chỉ riêng tại Angkor Wat đã có tới khoảng 1.800 tượng nàng Apsara trong nhiều trang phục và tư thế múa rất sống động. Đa số những bức tượng không còn đủ hình hài, nhưng tất cả đều cho thấy những đường nét tinh xảo. Apsara thì có một điểm đặc biệt, khi cô múa là không được biểu lộ cảm xúc, không được tỏ ra vui vẻ và không được buồn, vì múa là mặt phải nghiêm. Em nói nôm na là phải nghiêm những hành sự đó, vì múa cho vua chúa xem. Và Apsara đúng hồi xưa là không có mặc áo, chứ mặc cái váy phần dưới thôi. Còn nói về tượng Apsara trong đền Angkor là điêu khắc rất tỉ mỉ, là cái mẫu tóc á, có khoảng 500 kiểu khác nhau ở trên đầu, mẫu dây chuyền cũng khoảng 500, và cái hoa văn á, cũng khác nhau. Và có những cô thì đứng lại chéo như thế này, có những cô lại đứng chống nạnh, và có những cô là cái tay để lên đây. Nhìn thật kỹ dùm đen, mỗi một cô có một cái nét khác nhau. Có những cô đứng tư thế giống nhau nhưng mà cái tóc trên đầu khác nhau, tóc giống nhau nhưng mà cái mặt dây chuyền lại khác nhau. 1.850 cô, mỗi một cô có một cái nét khác. Trận chiến Kurukshetra trong trường ca Mahabharata của Ấn Độ đã được mô tả trong một bức phù điêu bằng đá trên một bức tường bên trong Angkor Wat. Bức phù điêu này dài 48 m, cao 4 m, còn khá nguyên vẹn với những nét chạm trổ rất tài tình, khéo léo. Trong tiếng Latin, tiếng Anh gọi là Mohammadara, người Campuchia gọi là Moha Phitatayut. Cái bức tranh này là nói về cuộc chiến của hai anh em trong thời gian 18 ngày, 18 đêm tại Crusade. Và cái cuộc chiến này á, là bên người em á, là có một vị tướng rất là giỏi, bên vị anh cũng có một vị tướng rất là giỏi. Nhưng mà cái vị tướng bên của người anh á, ông này á, ông có một lời thề là ông không giết phụ nữ hoặc trẻ em, ông không có đánh lộn với phụ nữ cho em. Thì cái người em lại bài mưu là sao vậy? Kêu cái vị tướng của mình giả là một người lượng tính. Thì ông này gặp ông đâu có đánh, vô tình ông này rút dao đâm chết. Rồi người em mới có cuộc chiến thắng trong cái trận đánh đó. Đâu mà nói vậy. Vì trong văn hóa của Ấn Độ có hai trường ca sử thi nổi tiếng. Thứ nhất cô chú thường nghe là Ramayana, và người Việt Nam gọi là câu chuyện Hoàng Tử Điêm và nàng Sita đó. Thứ hai là Mohammadara, là cái này. Cái này dài hơn cả Ramayana nữa. Vị văn học Ấn Độ tốn hơn 4 thế kỷ mới viết xong những câu chuyện này. Bắt đầu viết năm 200 trước công nguyên, xong vào năm 214 sau công nguyên, 400 năm. Trong văn học lớp 10 của Việt Nam cũng có một số ảnh hưởng những cái đoạn của trường ca sử thi Ấn Độ như vậy. Thưa quý vị, Angkor Thom và Angkor Wat, tức là đế thiên đế thích, rõ ràng là một di tích rất là kỳ vĩ, một viên ngọc của nhân loại, xứng đáng trở thành một di sản của thế giới theo UNESCO. Thưa quý vị, chúng tôi đã đến Angkor Thom, Angkor Wat vài lần, và mỗi lần đến đây thì chúng tôi không thể nào mà ngăn chặn được cái niềm cảm xúc trước sự cống hiến của người xưa đã để lại cho nhân loại một di tích kỳ vĩ như thế này. Các vị du khách khi đến Campuchia, đặc biệt là khi đến Siem Reap, thì nhất định phải đến thăm khu vực này. Và Việt Tiến tường thuật ngay tại Angkor Thom và Angkor Wat. On Kun.